Theo thông tin được ghi nhận, nhóm phóng viên chúng tôi đã đột nhập vào một cơ sở sửa chữa máy tính tại Ninh Bình. Được biết, các đối tượng kỹ thuật viên vừa qua có đợt nghỉ lễ phục sinh nên số lượng máy cần sửa chữa chất kín tủ, tồn đọng rất nhiều. Cho đến ngày hôm nay, các đối tượng đã đi làm trở lại và đang gấp rút sửa máy để kịp giao cho khách. Nhóm phóng viên chúng tôi cũng đã tìm hiểu về cơ sở này và được biết đây là một cơ sở chuyên cung cấp và sửa chữa máy tính uy tín tại Ninh Bình. Quý khán giả có thể tự mình đến kiểm chứng tại máy tính Nguyễn Gia, 83 Lương Văn Thăng, thành phố Ninh Bình. Phóng viên Luyên Thuyền thường trú tại Trái Đất đưa tin.